Good morning, mới chào lại tất cả mọi người. OSUR là một trong những cái thằng công ty mà gọi là ở bên Pennsylvania, nó sản xuất những cái gọi là linh kiện, những cái gọi là những cái phần mềm cho cái công ty mà nó chuyên về gọi là những cái vi mạch của những cái máy và nó là thuộc về thằng điện tử, và đặc biệt là những cái máy mà nó thử mà để lòi ra bệnh á. Đó, anh chàng này cũng có mặt hơn 20 mấy năm ở trên thị trường rồi, là một cái công ty điện toán của Mỹ đang mua, thì quý vị mua là liệt nó vào cột 1 nha. Mình mua ngày mai mình bán, hoặc là nếu mà nếu mà nãy mà không lên trong vòng 3 ngày thì ok. NETE là một trong những cái công ty mà nó chuyên về cái service transaction, là nói chung là khi mà quý vị mua một cái gì đó là quý vị phải trả cái tiền phí cho nó, thấy không? Ví dụ quý vị là một cái người chủ á, thì quý vị có cái máy mà chặt thẻ đó, thì nó chuyên cung cấp những cái máy này và những cái phần mềm này. Anh chàng này có mặt trên thị trường cũng 21 năm rồi, và trụ sở nằm ở bên Florida, và một trong những cái công ty ăn nên làm ra cũng tương đối thôi, không có bằng cái thằng Affirm nha. Mọi người cũng không có cần mua nhiều, cũng khoảng trăm xe đổ lại thôi. Ở đây thì tôi liệt nó vào cùng một, quý vị mua ngày mai mà chịu quý vị bán thôi. Nó cũng rất là lẹ và dễ bán, độ dao động cũng cao. Cái anh chàng RXT này thì quý vị không có lạ gì rồi, thì là chuyên một cái công ty mà nó chuyên về software, gọi là technology, nhưng mà đặc biệt của anh ta là chuyên về những cái dữ liệu, cũng như lưu trữ những cái data của quý vị xài. Nếu mà quý vị có đăng ký với nó đó, thì nó lưu trữ lại mỗi ngày và nó bảo mật, độ bảo mật rất cao. Thì thật sự mọi người không có lạ gì cái thằng RXT này rồi. Nhưng mà thời điểm này á, cái giá này là chúng ta mua trong vòng 20 là rất là tuyệt vời luôn. Để trong vòng một tuần một share quý vị kiếm 4 đồng, that's very easy. $20. Tôi luyện nó vào cột thứ nhất nha. Thì tại Texas á, tại công ty mẹ nó nằm bên Texas trong thời gian này thì nó cũng tùm lum tùm la do cái thời tiết thôi. Nhưng mà vài bữa nữa, tại tại cái hệ thống điện ở bên những người gọi là thợ điện ở bên Florida mới được cái chính phủ của tiểu bang Florida đang hỗ trợ, và Texas đang recover, cũng như là đang trở mình lại rất là lẹ. Thì khi mà như vậy lại, tất cả mọi người sẽ sử dụng, dù là personal hay là business, thì mọi người sẽ sử dụng, và đặc biệt là họ sẽ mua lại cái thằng này. Bây giờ là thời điểm tốt nhất để mình mua. Thì ví dụ khi mà người ta mua nhiều quá thì đương nhiên giá nó lên, thì lúc đó là thời điểm quý vị sẽ bán ra ha. Đó, mình nói rồi, cái này là một trong những cái, không phải là những cái công ty mà nó cực kỳ tiềm năng, nhưng mà thời điểm này là tốt nhất để mua. Để chơi chứng khoán là để làm gì? Để chúng ta có lợi thôi. Và cái này nó nằm ở trong ngay chỗ cột 1. Nếu mà quý vị chuyển nó xuống cột 2 thì tuần sau quý vị bán, quý vị có thể lời 4-5 đồng. Nhưng mà tôi nói là tốt nhất là cho nó nằm ở cột 1, quý vị vẫn có thể kiếm được 3 đến 4 đồng trong vòng mấy ngày thôi. Chứ quất 100 xe quý vị có được 300-400 đồng, very easy. Nhưng mà cái này thì tôi mua hơi bị nhiều, và tí xíu nữa xong video thì tôi cũng sẽ là người mua, tôi quất chừng 1000 xe. Nhưng mà cái điều đầu tiên là quý vị sẽ áp hơn nữa thôi, 500 xe trước đi, để coi tình hình như thế nào, rồi chúng ta sẽ đẩy tiếp. Và nếu mà nó nằm ở đó, nếu mà chứ xế khi mà đóng sàn, chúng ta có thể mua tiếp 500 xe. CTRM là một trong những công ty tiềm năng, gọi là mang lại lợi nhuận rất là nhiều cho những người investor. Thì cái giá sàn của nó hiện tại là đang là khoảng 1 đồng 8 thôi.
1.08, nhưng mà quý vị có thể mua, nói chung là 1.2 vẫn ok, bởi vì cái thằng này nó là transportation, nó vận chuyển hàng hóa, bởi vì cái độ dao động của nó cực kỳ cao và nó bất thường kinh khủng luôn, nhưng mà có nghĩa là tôi sẽ giục nó vào cột thứ nhất. Ok, còn nếu mà quý vị muốn ngâm á, thì quý vị để nó ở cột thứ hai, và tuần sau quý vị bán quý vị hốt bạc, even though nói chung mặc dù là quý vị làm cho nó làm cột một, nhưng mà tuần này quý vị vẫn có thể bán 1-2 ngày. Nói chung quý vị bây giờ hiện tại là bây giờ mình có mua 1.20 đi để lấy được nó, thì quý vị chỉ cần 10 đồng một với lệ 10 cent đến 20 cent một share thôi. Ở vì mua 1.000 share thì quý vị thấy cũng, mà những cái này thì tôi mua khoảng khoảng 5-7 ngàn share, thì cứ những cái lệnh đầu tiên quý vị cứ set up khoảng 1.000 share đi. Còn bây giờ tới trưa nếu mà nó tiếp tục nó tụt á, thì vì cái setup cứ mỗi lần nó tụt như vậy, mà nó tụt mà khoảng 10 đến 20 sen, vì cứ lụm mỗi như vậy thì lụm thêm 1.000 sen nữa, khi mà nó cộng lại nó lấy cái giá trung bình ra, thì đến đầu giờ chiều nếu mà nó quay ngược lên lại, thì đó là thời điểm mà quý vị, những người mà có hơn 25.000 trong account, thì đó là thời điểm quý vị cứ set up 1.25, 1.30 quý vị bán thôi. Còn những người mà không đủ 25.000 ở trong nhà băng thì em trong account á, thì quý vị đợi đến ngày mai quý vị bán, và chắc chắn ngày mai cái độ dao động của nó mỗi ngày cao kinh khủng luôn. Ngày mai thế nào cũng có lời, không có chạy đâu được hết. Gọi là giỏi lắm thì, mà gọi là tài lắm thì quý vị đợi 1-2 ngày thôi, nói chung là vẫn có lời, vẫn phải có lời, cái này điều hiển nhiên. Ok, cái công ty LHDX này nó cung cấp những cái test và những cái chuỗi gen của người, và nó cung cấp những cái hóa chất mà để test luôn. Cái công ty thành lập cũng lâu rồi, nhưng mà mới chỉ gọi là nhảy lên sàn vài tháng nay thôi, và nói chung thời gian cũng rất là ngắn. Cái giá sàn của nó, cái giá F1 á, thì chúng ta nhìn vào nó lụm được ngay lập tức, nhưng mà hiện tại cái giá hiện tại nó đang xuống dòng khoảng 30 á, thì quý vị nếu mà nó hôm nay nó, quý vị cứ, nếu mà quý vị mua thì quý vị phải mua khoảng 50 xe ở cái giá 30 đi, để quý vị có rồi. Cái lệnh thứ hai quý vị set up xuống 28 hoặc là 20, đến cái lệnh thứ ba là 25, thì mỗi cái như vậy quý vị lấy thêm 50 xe đến 100 xe đổ lại thôi, đừng có lấy nhiều. Nhưng mà nó là một cái trong những cái công ty nằm ở California, thì bây giờ cái tình hình California thì mọi người cũng biết rồi, rất là nhiều, đặc biệt là Cali là một trong những cái tiểu bang rất là nhiều bệnh viện, nhưng mà nó không có gọi là perfect về medical, nhưng mà cái số lượng bệnh viện nó nhiều, nhưng có nghĩa là cái số lượng test nó run mỗi ngày cũng nhiều hơn người ta ha. Thì nói chung là đây là một trong những cái công ty tiềm năng, tuy nó chỉ mới nhảy vô trong sàn vài tháng thôi, nhưng mà anyway vì mua cân nhắc chút xíu không sao hết, mua dưới mỗi lệnh khoảng dưới 100 xe nha, nó nằm ở cột một. GTEC là một trong những cái công ty gọi là điện toán mà để chuyên giao dịch những cái stock, nói chung là gọi là stock exchange ở bên châu Á. Thì nó nằm ở trụ sở, nó nằm ở bên Trung Quốc. Thì mọi người nhớ nha, chuyện gì xảy ra đi chăng nữa thì người nghèo á, lúc nào cũng bị thiệt, và những người giàu á, thì người ta vẫn giao dịch, cái độ giao dịch của cái cường độ giao dịch người ta chỉ có là giảm lại thôi. Nhưng mà quý vị nếu mà nhìn quý vị liếc sơ 1 năm về trước á, thì cái giá của nó chừng khoảng vòng vòng hơn đồng bạc thôi. Có nghĩa là một cái công ty này nó ăn nên làm ra, dù what happen, chuyện gì xảy ra đi chăng nữa. Thì nếu mà quý vị mua thì cũng mua chung khoảng vài trăm xe đổ lại thôi, và cái lệnh quý vị có thể set up khoảng 11 cũng ok, không sao. 11, 12 thì nếu mà nó nằm ở cột 1 thì quý vị vẫn có lời chắc chắn. Khi mà nếu mà quý vị chuyển nó xuống cột 2, cột 3 thì quý vị vứt ra, đừng quan tâm. Và cái lệnh quý vị set up cái lệnh mua, thì nếu mà nó đã fill được cho quý vị rồi, quý vị set up cái lệnh bán, nếu mà quý vị bỏ ra cột 2, cột 3.
Thì cái lệnh bán vừa set up khoảng 15 15 đến 17 vẫn ok. Còn ví dụ mà quý vị nó nằm mình dục nó xuống cột 3 thì quý vị cứ set up 20 đi, có như là quý vị mua 10 11 quý vị bán 20, cầm xe vậy là quý vị được thấy cái gấp đôi vốn rồi. Ok, nên gọi là nên cân nhắc. Thì phải nhìn vào cái biểu đồ vì chắc chắn là cái thời điểm mà mình mua đó, nói chung là cái stock company là tất cả những người mà ở những cái đất nước sở tại á, ví dụ muốn mua đó, muốn giao dịch đó, thì phải thông qua những cái phần mềm hoặc là những cái công ty này. Thì nói chung ai thất nghiệp làm gì làm, chứ tụi nó vẫn không thất nghiệp. Đây là một những cái công ty mà thời điểm mà chúng ta quan tâm thôi, để làm gì, để xin lợi nhuận thôi. Còn cái chuyện nó ở đâu thật sự tôi cũng không có thích gì nó cho lắm. Nhưng mà mình, cái vấn đề là chúng ta làm stock là để làm ra tiền thôi, doesn't matter what happens. Cân nhắc chút xíu không sao cả. Rồi bây giờ chúng ta sẽ liếc lẹ qua đây ha. Khu đây là sàn US. Nói chung là sàn quốc gia là vẫn là cộng, và sàn tư nhân nó hơi trừ nhẹ tí xíu thôi, không sao cả. Đây là bên Canada, cộng đều xanh từ đầu mùa tới cuối mùa ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nhích qua bên sàn bên châu Âu. Ở châu Âu thì đỏ quét những stock châu Âu thì đừng có đụng đến ha. Đặc biệt là cái sàn German thì nói chung là bây giờ quý vị đừng có sợ tới, nó đỏ đều hết và kinh tế German cũng rất là kinh khủng. Tốt nhất là né đi, để chúng ta không muốn gọi là bị hold quá lâu, nó phiền cho mình. Nói chung là mỗi ngày chúng ta sẽ có những cái cách nhìn khác nhau, và tôi cố gắng tôi update những cái thông tin để cho quý vị học được, và đây là những cái kiến thức rất quan trọng. Have a good day, chúc quý vị may mắn.